Hiện nay ở Việt Nam hay là rất nhiều các quốc gia thì vấn đề về môi trường trong nông nghiệp bây giờ đang được quan tâm rất là nhiều, quản lý chặt chẽ. Thì đây cũng là một câu chuyện mà nông nghiệp hiện nay mà không thích ứng nhanh thì chúng ta đối diện với rất nhiều những cái rủi ro. Để mà con vi sinh nó có thể sống được và nó có thể phân hủy được ở trong đấy với một cái khối lượng của chúng tôi như thế thì đấy là cả một cái câu chuyện về công nghệ ở việc đó. Ở Denko Farm thì bây giờ hiện tại đang có 3 nhà gà thì hệ thống cung cấp phân tươi để vào để xử lý. Thì phân tươi ở đây thì được đưa vào theo băng tải là tự động để đưa vào tháp xử lý. Ở trong cái tháp nó sẽ có 3 tầng. Tầng thứ nhất là phân gà tươi nó bắt đầu vào, và tầng thứ hai là tầng bắt đầu là vi sinh hoạt động rất là mạnh. Và tầng cuối cùng là cái tầng đấy là vi sinh nó tương đối và già cỗi đi, và lúc đấy nó sẽ phân hủy và chết dần, giảm dần cái lượng vi sinh đấy. Tầng dưới cùng của tầng 3, cái lớp dưới cùng của tầng 3 ấy, lúc đấy là mình sẽ đưa ra ngoài kho thành phẩm. Nhìn một cái hệ thống xử lý phân như thế thôi, nhưng chúng tôi phải tích hợp rất nhiều công nghệ ở trong đó. Vừa công nghệ về vi sinh, vừa công nghệ về xử lý khí thải, vừa công nghệ về tự động hóa ở trong đó. Để làm thế nào đấy, để cái vi sinh ở trong cái môi trường đấy nó phải phát triển được tốt nhất. Thì nó không khác gì những con gia cầm. Tức là chúng tôi nuôi vi sinh ở trong cái trong các cái hệ thống đấy, được chăm sóc với con vi sinh ở trong đấy nó không khác gì chăm sóc những con gia cầm. Nên là cái hệ thống phân của chúng tôi sau khi xử lý xong ấy, thứ nhất là cái chất lượng, rồi thì các cái tiêu chí nó rất là đảm bảo theo yêu cầu, và khi mà chúng tôi thử nghiệm và chúng tôi đưa ra thị trường thì đều được rất là đón nhận cái việc đó. Cái gốc ở đây ấy, chúng ta phải điều khiển được cái môi trường, mà cái môi trường ở trong bồn này là chúng ta không sờ lắm và chúng ta không biết được. Nó chỉ thông qua các hệ thống về sensor, hệ thống về cảm biến nhiệt độ, và nhiều khi ấy, nhiệt độ ở đây nó vẫn đảm bảo, nhưng mà cái sản phẩm ra nó vẫn chưa đảm bảo. Thì chúng tôi lại phải điều chỉnh tiếp tục, vẫn giữ nhiệt độ nhưng lại chúng tôi lại vẫn phải đưa thêm không khí và oxy vào, sấy thêm oxy, hoặc là có những cái hôm mà thời tiết nó rất là ẩm thì cái không khí bên ngoài vào nó ẩm thì chúng tôi lại phải mùa hè thôi, mặc dù mùa hè nhưng chúng tôi vẫn phải dùng máy sấy để sấy cái không khí đấy để trước khi đưa vào bên trong này để đảm bảo cái môi trường. Nó không phải là chỉ có mỗi nhiệt độ mà nó còn liên quan đến vấn đề về độ ẩm, nó liên quan đến rất nhiều thứ. Không phải là chúng tôi có thể làm ngay được, chúng tôi phải mất khoảng độ 6 cho đến 8 tháng để tối ưu nó. Và chúng tôi phải mất rất nhiều những cái thời gian. Đầu tiên giai đoạn đầu nó ra chưa được, nhưng mà chúng tôi lại phải tìm cách để chúng tôi quay ra để chúng tôi xử lý và chúng tôi update lại. Và cho đến bây giờ thì sản phẩm của chúng tôi rất là tốt. Tôi nghĩ là nó đã được hoàn thiện đến khoảng độ 95% cái việc đó rồi. Mà các bạn biết là cái xử lý phân ấy, ở thời tiết, ở điều kiện như ở Bắc Ninh, như ở miền Bắc thì nó rất phức tạp. Có những giai đoạn thì độ ẩm nó rất là cao, mưa nhiều. Có những giai đoạn thì thời tiết nó lại lạnh. Có những giai đoạn thì thời tiết nó nóng. Tức là nó không ổn định ở trong cái việc đấy. Nó tác động đến cái vi sinh. Vậy thì làm thế nào để chúng tôi phải đưa cái công nghệ, ví dụ như là hâm nóng khí, ví dụ như thổi khí vào bên trong, ví dụ khi nào chúng tôi hút khí ra, rồi thì khi nào chúng tôi đưa sản phẩm ra bên ngoài. Thì tất cả những cái thứ đấy hiện nay là chúng tôi có cái phần mềm chúng tôi tự xây dựng để chúng tôi có thể điều khiển được cái việc đó. Thì đến bây giờ là nó đang trải qua được tất cả các điều kiện thời tiết, từ mùa đông cho đến bây giờ đến hết mùa hè, rồi thì mùa xuân, và những cái thời điểm mà độ ẩm nó rất cao. Thì hiện nay là cái sản phẩm chúng tôi ra là khá là hoàn hảo và được thị trường tiếp nhận rất là tốt. Tất cả các máy của cái hệ thống xử lý phân gà này thì nó được điều khiển hoàn toàn bằng tự động. Thứ nhất là có máy tính điều khiển tự động tại hệ thống và có thể theo dõi và điều khiển được bằng smartphone. Để tự động hóa thì nó có lợi ích rất là nhiều. Thứ nhất là mình không trực tiếp mình xử lý hay là vận hành bằng tay ở hệ thống, mà mình có thể điều khiển qua máy tính, qua smartphone. Thì nó xử lý về phần rủi ro hầu như là cũng khắc phục được là nhanh chóng hơn. Tự động qua smartphone hoặc qua ấy thì mình có thể kiểm soát được gần như là 100% về rủi ro. Phân này mà nhìn đây, tất cả đây là nó không có ruồi, tức là nó đã phân hủy không có ruồi, nhưng mà nó ra đến ngoài rồi. Cái này ở trong ủ nó đã khoảng từ 8 cho đến 10 ngày. Mà ra ngoài bây giờ nhiệt độ nó còn khoảng 60 độ.
trong vòng khoảng độ 1 đến 2 tuần nữa là nó cứ duy trì cái nhiệt độ này để cho vi sinh nó hoạt động. Sau đấy là bắt đầu nó sẽ giảm xuống. Đó. Đây là chưa qua gì cả, đây chỉ qua sàng. Đây là cái phân nhá. Đây là cái phân mà sau khi đã qua nghiền, và mọi người nhìn thấy nó hạt nó rất là đồng đều. Cái hạt nó đều và nó mịn như này. Cái cây này nó khác với các loại phân cô đã dùng ở một cái điểm rất là đặc biệt. Cây phát triển lúc đầu thì không nhanh, nhưng mà quá trình sinh trưởng sau này thì lại cô thấy lại phát triển nó lại bền hơn. Lá nó biểu hiện là lá nó xanh và lá nó dày lên, khả năng vươn cao hơn so với các loại phân hóa học khác. Một câu chuyện nữa về vấn đề về nông nghiệp, đấy là khi mà chúng ta phải đối mặt, đấy là cái lao động ở trong nông nghiệp. Hiện nay là ví dụ như là những cái khu vực như là trang trại của chúng tôi đang ở đây, thì cái lao động hiện nay ấy đang rất là khan hiếm, mà lao động nông nghiệp thì lại càng khó, điều kiện rồi môi trường. Vậy thì nếu như mà chúng tôi mà không đầu tư về vấn đề về công nghệ, mà toàn bộ là bằng lao động, bằng thủ công, thực sự là sẽ không có lao động. Khi mà chúng tôi đầu tư như thế này thì cái lao động của chúng tôi rất là dễ. Thì thứ nhất là cái hiệu quả năng suất cao, thứ hai nữa là nó không bị ảnh hưởng về sức khỏe hay ảnh hưởng về các cái điều kiện tác động về môi trường làm việc. Thì đây là câu chuyện mà chúng tôi đưa cái đầu tư về mặt công nghệ, nghiên cứu về công nghệ, rồi chúng tôi giải quyết các cái vấn đề mà hiện nay nông nghiệp đang đối mặt.